Chào mừng quý khán giả đã đến kênh Showbiz Việt. Kính chúc quý khán giả có những giây phút thư giãn thật tuyệt vời bên chúng tôi. Và đừng quên đăng ký bên dưới cũng như bấm vào chuông thông báo để nhận được những video clip mới nhất trong ngày. Và bây giờ xin mời quý vị hãy đến với những tin tức nổi bật nhất trong ngày hôm nay. Show diễn của NKT Lê Thanh Hòa quy tụ nhiều hoa hậu, á hậu đình đám. Mới đây, sự kiện thời trang tại Sapa của NKT Lê Thanh Hòa đã quy tụ nhiều nghệ sĩ, người đẹp đình đám biz. Có thể nhận ra hoa hậu Hà Kiều Anh, hoa hậu Mai Phương, Ngọc Hân, Kỳ Duyên, Đỗ Mỹ Linh, á hậu Huyền My, Tú Anh, Thủy Dung. Các mỹ nhân ai cũng diện những bộ trang phục lộng lẫy, khoe sắc vóc bất phân thắng bại khi cùng đỏ sắc trong một khung hình. Khoảnh khắc dàn hoa hậu, á hậu đình đám bị cùng đỏ sắc bất phân thắng bại trong một khung hình. Hoa hậu Hà Kiều Anh giữ vững nhan sắc bất chấp thời gian sau 17 năm đăng quang. Hoa hậu Mai Phương hiếm hoi xuất hiện trong show diễn của NKT ruột Lê Thanh Hòa. Hoa hậu Ngọc Hân khoe vóc dáng nuột nà trong bộ váy đen kiêu sa, cổ điển. Người đẹp kết hợp cùng trang sức và túi xách thời thượng. Hoa hậu Kỳ Duyên khoe vòng một căng đầy, bộ đi gợi cảm sau khi giảm cân thành công. Hoa hậu Đỗ Mỹ Linh mặc váy trắng đồng bềnh như một nàng công chúa. Mỹ nhân thu hút sự chú ý tại sự kiện. Á hậu Thủy Dung ngày càng nhuận sắc. Á hậu Huyền My diện cây đen cá tính. Á hậu Lệ Hằng. Á hậu Hà Thu. Hoa hậu Ngọc Duyên. Hoa hậu Hương Giang. Á hậu Thúy Vân. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã theo dõi video. Quý vị hãy kích vào đăng ký kênh ở phía dưới để cập nhật những video mới nhất trong ngày quý vị nhé. Xin cảm ơn quý vị rất nhiều.